Trong giờ học, cô giáo của tôi bất ngờ kể một câu chuyện về bà Bẹo. Bà Bẹo là một người kỳ lạ. Bà ta có khuôn mặt rất đáng sợ và hay bất ngờ xuất hiện trên đường để nhéo vào người đi ngang qua đó. Cô tôi nói rằng hồi cô còn nhỏ, trong xóm của cô có một bà già đáng sợ sống một mình trong căn nhà gần trường. Cô rùng mình khi nhớ lại khuôn mặt của bà ấy. Mỗi khi đi học, cô và bạn của mình đều nhắm mắt và chạy thật nhanh qua vì sợ bị bà ta bắt được. Một ngày nọ, trong lúc đang cắm đầu chạy, một người bạn của cô đã bị ngã và rơi hết đồ ra. Trong lúc cậu ta đang nhặt lại thì bà Bẹo xuất hiện. Bà ta vội lại gần cậu ấy. Cậu bạn vội hét lên và khóc lóc cầu xin, nhưng hóa ra bà ta chỉ nhặt đồ giúp. Vài ngày sau, cô nghe tin cậu bạn đó nghỉ do trên người tự dưng xuất hiện những vết bầm tím kỳ lạ và cơ thể cậu ta đau đớn như bị ai đó nhéo từng cái trên người vậy. Sau đó thì không ai còn thấy bà Bẹo ở khu của cô nữa, và cậu bạn kia thì cũng dần khỏi lại. Cô vừa kể xong thì đã hết giờ và từng người chúng tôi ra về. Từ lúc cô kể về bà Bẹo thì chúng tôi luôn đi chung với nhau vì đứa nào cũng sợ bị nhéo. Tối đến, trong lúc tôi đang ngủ thì nghe thấy tiếng động kỳ lạ ở bên ngoài cửa sổ. Tôi ngó ra nhìn thì thấy một bà già trông rất đáng sợ đang nhìn chăm chăm vào tôi. Tôi vội sợ quá nên đã trùm chăn kín mít lại, và ngày nào cũng vậy. Tôi đâm ra sợ hãi và nói chuyện này với ba mẹ, nhưng họ không hề tin tôi. Vào một ngày nọ, tôi đã không thể chịu được mà la hét để đuổi bà già ấy đi, nhưng bà ta vẫn đứng đó nhìn tôi. Sau một vài phút thì bà ta bắt đầu ra hiệu bảo tôi đi theo. Tôi lúc đó như bị thôi miên mà hai chân bước xuống khỏi giường. Tôi bắt đầu đi theo bà già ấy. Một lát sau đến nơi, tôi mới nhận ra xung quanh mình là một khu đất trống và trước mặt tôi là một ngôi mộ xanh cỏ. Tôi bỗng nhiên tự động bước đến và nhổ sạch hết đống cỏ trên ấy. Sau khi nhổ xong, tôi tự quỳ xuống và vái 3 cái. Lúc tôi vái xong đã chẳng còn nhớ gì, chỉ biết rằng bà già ấy đã biến mất và không còn đứng nhìn vào cửa sổ của tôi mỗi đêm nữa.